Thần Lằn Xanh và Tắc Kè. Một buổi tối nọ, Thần Lằn Xanh đang bò trên cành cây, đột nhiên Thần Lằn phát hiện Tắc Kè đang bò trên bức tường ở một ngôi nhà. Thần Lằn thầm nghĩ, "Ồ, một người bạn mới." Thần Lằn cất tiếng chào, "Chào cậu, tớ là Thần Lằn Xanh, tớ thích đi kiếm ăn vào ban ngày." "Chào cậu, tớ là Tắc Kè, tớ thích đi kiếm thức ăn vào buổi tối." Tắc Kè đáp lời Thằn Lằn Xanh, cả hai bạn cảm thấy thích thú về cuộc sống của nhau, Tắc Kè liền nói: "Hay chúng mình thử đổi cuộc sống cho nhau đi, tớ chán những bức tường lắm rồi, tớ muốn kiếm ăn trên những cái cây và trong các bụi cỏ giống cậu." Thằn Lằn Xanh khoái chí: "Còn tớ, tớ muốn bò lên tường để tìm thức ăn giống cậu. Mới nghĩ thế mà tớ đã thấy vui làm sao!" Vài ngày sau, thằn lằn xanh nhận ra tay và chân của mình không bám dính như tắc kè. Mình không thể bò trên tường giống như tắc kè, cũng không thể kiếm ăn theo cách của tắc kè, mình đói quá rồi. Trong khi đó, tắc kè cũng cảm thấy mình không thể chịu được sức nắng của ban ngày. Da của mình không giống da của thằn lằn, nắm quá, mình không thể kiếm ăn ngoài trời, mình đói quá rồi. Thế là hai bạn quyết định đổi lại cuộc sống cho nhau. Thằn lằn xanh trở về với cái cây của mình và thích thú đi kiếm ăn vào ban ngày. Đắc kẻ quay trở lại bức tường thân yêu và vui vẻ đi tìm thức ăn vào buổi tối. Đôi bạn vẫn thi thoảng gặp lại nhau và trò chuyện về cuộc sống.